Việt Nam có phải là một nơi đang sống không? Việt Nam là một đất nước thật sự đang sống. Con người ở đây rất là thích điêu đãi, Cuộc đời, cuộc sống của Valen bây giờ là ở Việt Nam. giống như là gia đình. Bây giờ mình có lựa chọn nhưng mà mình lại không muốn đi ra khỏi Việt Nam. Đây là ngôi nhà chứ không phải là ngôi nhà thứ mới. Em vô cùng yêu Việt Nam. Con người Việt Nam chính là cái ấn tượng lớn nhất có thể làm cho chúng ta sống ở đất nước này. Tất cả mọi thứ là lý do để Valen sẽ ở Việt Nam mãi mãi. I belong here. Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhập gia tùy tục. Chương trình do Đài truyền hình Việt Nam thực hiện. Thưa quý vị, và hôm nay chúng tôi sẽ bàn về một chủ đề mà nó mang tính nhập gia tùy tục nhất từ trước đến giờ, liên quan đến sự sai khác quan niệm các quốc gia, sai khác giữa các góc nhìn, và chắc chắn sẽ hứa hẹn một cuộc tranh cãi nảy lửa trong chương trình ngày hôm nay. Em rất là tự tin vào bản thân mình là em rất là giỏi về tranh cãi. Rồi. Nhưng mà em vào chương trình rồi thì em cảm thấy là em chết quất. Chết quốc. Dạ, tại vì ai cũng mạnh miệng như em. Qua chương trình này em mới biết là em là cái gì? Con ếch trong gì á? Ếch ngồi đáy giếng. Dạ, ếch ngồi đáy giếng. Rồi, ok. Thực ra giếng ở dưới rất là mát nên là bơi đấy cũng thoải mái thôi. Dạ. Ếch ngồi đáy giếng cũng không vấn đề gì lắm. Sau đây chúng tôi sẽ chào đón những thành viên của gia đình nhập gia tùy tục. Người nói nhiều nhất chương trình nhập gia tùy tục của chúng tôi, CJ đến từ Nigeria. Mặt không vui, mặt không hề vui. Tại sao? Có chuyện gì đấy? Tại sao lại là nói nhiều nhất trong chương trình vậy à? Tốt mà. Chương trình của chúng ta là chương trình về nói chuyện, mà người được nói nhiều chứng tỏ là người có uy tín để được nói Nhưng nhiều. mà nếu mà tính ra ai là người nói nhiều nhất? Chính là anh đó. Chính là anh đó. Anh á? Từ nãy giờ em đứng ở đây em cứ chờ hoài ấy. Anh được nói mỗi đoạn đầu thôi, còn đoạn sau anh có nói được gì đâu. Nói chung là thôi, quý vị khán giả mình xin phép tự giới thiệu mình. Đẹp trai nhất nhà là CJ đến từ Nigeria. Xin cảm ơn. Rồi, giới thiệu Pikachu đến từ Pháp. Salim đến từ Palestine. Amber đến từ Anh. Elena đến từ Nga. Đến từ Rumani, Valen. Ôi, Hello. Khách mời hôm nay là một người rất là hot boy, rất là đẹp trai và rất là cao. Hôm nay là đẹp trai nhất. Hôm nay là đẹp trai nhất. Kính thưa quý vị, xin giới thiệu đó là diễn viên anh Đức. Đẹp trai, cao lớn, chào anh Đức. Em bơm anh nhiều quá, anh có ok không anh? Bơm quá. Bơm quá. Ngồi trong lại lo lắng. Đấy, Bước ra thường xém bắp té. bấp kém. Mọi người sẽ cho em nói trong khoảng thời gian rất ngắn, và nếu em không nói nhanh kiểu gì cũng bị người ta tranh mất. Em sợ là hôm nay anh Đức không có cơ hội để mở miệng luôn. Thế luôn hả? Anh Đúng im rồi. miệng xong anh đi về luôn. Đúng rồi, tại bình thường nghĩ là em nói nhiều thôi nhưng mà em hay bị lép vế lắm. Nói chuyện với Harry Won không em cũng lép vế rồi, chứ đừng nói là tới chồng của Harry Won. Nói chuyện Harry Won thì anh cũng lép vế luôn, làm sao anh em mình nói chuyện lại được. Sau đây chúng ta sẽ khởi động một chút bằng chơi game. Game gì ạ? Game này sẽ liên quan đến góc nhìn của mọi người sẽ nhìn thấy cái gì ngay lập tức sẽ nói cho anh biết, ok? Oh wow. Bắt đầu. Một người Bạn đàn ông người đàn ông. Bất Người định một bèo. người đàn ông.
Người béo. Một người béo. Cái mập mặt. Ủa đây là anh Đức mà. Hôm nay là đẹp trai nhất. Người béo. Đẹp trai nhất. Cái mập mặt. Là anh Đức mà. Có ai thấy nhìn thấy gì khác không? Một người phụ nữ đang ôm ấp một cái gì đó. Vẫn còn một cô gái ẩn trong đó nữa. Mái tóc của cô ấy đen. Ban đầu không nhìn ra luôn là cô gái. Con gái ở chỗ nào thế? thì sẽ nhìn ra mặt một người đàn ông. Đấy. Em thấy hình mặt của một người mà mặt méo ấy. Cô gái mình thấy cái top của cô gái đó. So the hair is the Có cô gái black. ở phía Đang sau. ngồi ấy. Bạn ra chưa? Dạ. Chưa. Thứ nào? Chưa nhận ra. Salim hơi Salim. Bên nào em chịu luôn ấy. Nhìn. Đây nhìn đây, nhìn này. Đây nhá. Ok, rồi. Ok, đây là tay của cô ấy à? Yes. Tay của cô ấy đây. Ok. Rồi, sang hình thứ hai, xin mời. Ta-da. Gì hai nào? người hôn nhau. Cái này là con hổ của con. Con khỉ và con sư tử. Đúng rồi, một Con khỉ và con sư tử hoặc là một cái cây. Con hổ. Con khỉ và từ cái bé thế thì em cứ nghĩ là hai người nhưng mà nhưng mà bên kia là một con khỉ. Đây là một bức tranh Em thề, thể em hiện vẫn tình chưa yêu nhìn ra được. của các động vật với nhau. Đây là một con sư tử cái yêu một con khỉ đực. Và ở dưới thì có bọn cá, đây là con của hai con này. Và nhà chúng nó thì ở một cái cây. Em xem nha. Here. Làm gì đấy? Đang chỉ cho Salim. Thấy chưa, thấy chưa? Trời, Salim nhìn không ra. Sao nhìn không ra? Đầu sư tử á, ok. Đây là con khỉ. Con khỉ gorilla. That's a gorilla. Here, this is a gorilla here. And this is the lioness. Ok, Chưa bây thấy giờ á? em mới nhìn được. Yeah. Oh wow. And this is Con there cá. are fish here as well. Ok. Có cá ở đây nữa. Anything else you want to point out? Wow. You. Maybe the tree? You in my heart. You in my heart. You in my heart. Ok. Kinh rồi, tranh thủ tán tỉnh nhau. Rồi, có mỗi Salim là hơi chậm trong việc là nhìn ra cái gì thôi. Em nhìn ra cái cây luôn đúng không? Dạ vâng ạ. Em đúng là một người có góc nhìn rất là trực quan luôn. Anh rất ghi nhận. Bây giờ Chúng em ta cố sang hình gắng. tiếp theo. Ta-da. Cái gì đây nhỉ? Em bé. Em bé. Em Em bé. bé. Em bé trong bụng. Em bé trong bụng. Hai người đứng dưới một tán cây. Hai người bên phải có một em bé. Yeah. CJ nhìn ra em bé trong bụng đúng không? Đúng không ạ? Salim nhìn ra chưa? Em thấy hai người ngồi dưới cây ở hồ Tây hay sao ấy. Em không nhìn thấy em bé à? Em bé ở đâu anh? Kìa, Chẳng lại nghĩ đến lượt, đó. Mắt của em bé này, mồm, tay, Tôi đã. Tay, chân. đuôi. Thấy chưa? Em bé đang nằm nè. Kiểu là nó nằm ở trong bụng mẹ. Trong bụng mẹ nó mắt vẫn của đang- em bé này. Em vẫn chưa hình dung ra được. Này mắt đi, mũi của nó, mồm của Ở đây nó. chỉ có một mình Đây. Salim là Đây nhìn là cái hình hình là- chậm nhất luôn. Đúng rồi. Đây, bụng của nó, cái đầu gối của nó này, chân của nó này, phần chân của nó này. 1, 2, 3 ngón tay thôi. Ok. Chưa phải chém, sẽ có 5. Ngón chân ý, ngón chân. Qua trò chơi ngắn này chúng tôi phát hiện ra là ngoài việc là chúng tôi mỗi người một góc nhìn khác nhau ra, cũng có những người có chung góc nhìn, còn có những người không thể nhìn ra cái gì hoặc là cũng nhìn ra một tí. Vâng, nhưng không sao cả, chúng tôi tôn trọng góc nhìn của tất cả và chúng ta cùng trở về bàn. Xin mời. Chủ đề của chúng ta là những điều bình thường bất thường. Nghe căng thẳng không? Triết học đấy. Tức là những điều mà chúng ta cảm thấy là bình thường nhưng với người khác là điều bất thường, hoặc với chúng ta là điều bất thường nhưng với người khác là điều bình thường. Em có một người bạn Nhật Bản và bạn đó nói là ở bên Nhật Bản thì cái chuyện mà liên quan tới xăm á là cái chuyện đó là không có bình thường cho lắm. Đúng rồi, anh đi tắm onsen ở Nhật Bản, tức là tắm nước nóng công cộng ấy, thì bước vào cửa một phát là có luôn một dòng chữ no tattoo. Hình xăm là không được. Anh có một thằng em nó dẫn đi, nó vừa là phiên dịch, nó vừa là người hướng dẫn cho anh. Nó có một cái hình xăm ở tay, nó phải đeo cả một cái băng ở tay này để nó giả vờ là tay nó bị đau để nó che hình xăm đi. Còn nếu có hình xăm vào là người ta sẽ từ chối không phục vụ. Trong khi đó hiện tại bây giờ là rất nhiều quốc gia người ta cảm thấy cái chuyện xăm là bình thường, nhưng Rất mà bình Nhật Bản thường. thì lại không phải như vậy. Vâng, ở trong văn hóa của em thì hình xăm cũng hoàn toàn là không được phép luôn. Vâng, bản thân em mà em nhìn thấy một ai đó mà xăm ấy kiểu kỳ thị ấy, kiểu là một cái gì đó bẩn người ấy. Đấy. Mực Và- dính mực. Đúng rồi. Em không biết nữa nhưng mà em nghĩ là cứ để tự nhiên thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Ôi em thì có xăm rồi. Hả? Em có xăm chân mày. À không, cái đấy thì đơn giản. Nhưng nhiều người xăm đẹp lắm. Kỳ lắm.
Hình xăm anh nghĩ là một dạng nghệ thuật, nhưng thôi tùy mọi người. Bây Dạ. giờ anh em mình sẽ hỏi những người bạn nước ngoài của chúng ta, những người bạn ngoại quốc, vì chắc chắn khi họ đến Việt Nam, họ sống ở Việt Nam, họ gặp gỡ nhiều người Việt Nam, chắc chắn họ cũng sẽ bị những người ở xung quanh nhìn nhận rằng có những điều gì đấy hơi bất thường. Ở bên Romania người ta làm việc từ thứ hai đến thứ sáu, không bao giờ vào thứ bảy. Thì đó là cuối tuần, thứ bảy chủ nhật thì không ai đi làm việc từ 8 giờ sáng đến 4 giờ chiều, không có lịch nghỉ trưa. Kiểu là buổi chiều thì cũng có thể có thời gian để nghỉ ở nhà khoảng 1 tiếng gì đó, thì rồi bắt đầu những hành động vào buổi tối. Và như thế thì Văn Anh cũng thấy là nó tiện hơn ấy, bởi vì nó hiệu quả hơn. Nhưng mà ở Việt Nam thì lại nghỉ trưa, thì như thế là phí thời gian ấy. Hôm bữa đầu tiên mà em là đi làm ở Việt Nam, xong lúc đấy là đến độ khoảng 11h30, mọi người đang làm việc, tự dưng người ta tắt đèn đi. Mình bảo sao là tắt hết đèn vậy, chuyện gì? Đi ngủ. Có người thì lôi ra cái chân để chuẩn bị đi ngủ, bảo ủa, đây là văn phòng mà sao lại thế? Ở Nigeria không có chuyện ngủ trưa. Ở Nigeria không có chuyện ngủ trưa. Không hề có. Không có chuyện ngủ trưa. Thế là chỉ có một mình em cứ ngồi máy tính thế này. Ở dưới bàn thì đang có đồng nghiệp đang ngủ này, ở trên ghế thì đồng nghiệp đang em thực sự là em rất là bất ngờ. Và đây là một cú sốc. Nhưng mà em thấy điều này khá là hay. Kiểu như là mình Tỉnh táo liền. Mình tranh thủ một chút xíu để mình nghỉ ngơi. Người Việt Nam sử dụng mỉm cười một kiểu rất là thú vị, bởi vì ở Pháp thường người ta cười bởi vì ha ha có cái gì vui vẻ. Nhưng mà em mới nhớ mấy năm trước khi em mới bắt đầu học tiếng Việt, em đi ngồi ở một tiệm cà phê, em hỏi bạn phục vụ, em ơi em cho chị một ly cà phê sữa đá, sữa để riêng. Nhưng cuối cùng bạn này mắng cái cà phê sữa đá nhưng mà pha tròn rồi. Và Mika nói là ủa mà bạn ơi là mình hỏi sữa để riêng, và bạn nói cười. Nhưng mà trong đầu của một người Pháp, của một người cháu, bạn này muốn mùi giận, Đang khích mình. và tiếp theo bạn này chị thông cảm nhá. Cái gì vậy? Bạn đang cười và bạn muốn mình thông cảm cho bạn. Ai thông cảm cho Mika? Hàn Quốc cũng y chang vậy luôn. Đúng không? Nhiều công ty á, người ta giống như ông sếp đang la mà nhân viên cứ kìa vậy là, đang khích tôi hả? Là ý của cô là cô không có sai gì hết đúng không? Con cười mỉa mai đúng không? Chuyện gì? Tại vì bên Hàn Quốc là ai la là mình phải nhìn xuống, mình không có được cười mà mình cứ phải lắng nghe, mặt thì phải nghiêm túc chứ không được cười cái là người ta chửi liền. Sau đó cô giáo giải thích cho em nó vì người ta ngại nên xin lỗi, thông cảm bởi vì đấy là lỗi của mình. Thậm chí không cần xin lỗi, chỉ cần cái nụ cười nó Yeah. thay cho lời xin lỗi rồi. Qua Việt Nam em cảm thấy rất là ngạc nhiên là chồng em cũng có nói một câu này, và em cũng hay nói với chồng em là tại sao người Việt Nam luôn luôn nói một cái từ là không sao đâu. Không sao đâu á. Không sao đâu. Và anh nói là tại sao người Hàn Quốc luôn luôn nói là có sao. Ví dụ là nhân viên phục vụ ai đó rửa cái nước vào cái người em, làm phủi xong rồi thì người đó nói với em là không sao đâu. Ủa thì tôi có sao mà tại sao bạn lại nói không sao đâu ta? Thôi em không hiểu mà không sao đâu. Người Việt là muốn cái kiểu là bạn cứ nghĩ cái này là không sao thì sẽ là không sao. Đúng rồi. Là thôi miễn ý là không sao đâu thì ok, cái này không đúng sao. Rồi. Mình cũng tự như một đúng rồi, mình cũng là cái chuyện này là không sao thiệt hả? Cái kiểu như là mình cũng lơ mờ luôn. Thì cái điều đó là rất là ngạc nhiên. Nhưng mà quan trọng cái câu đó là chủ yếu là chồng em thường nói với em thôi, hay là hầu như người Việt Nam nào cũng Anh vậy? tinh tế quá, anh đừng có hỏi. Anh đoán là Thành nói. Nhiều khi Thành nói thôi, Anh mỗi lần Thành nói. gây một cái vấn đề gì thôi không sao. Không sao Đó, đâu. cái kiểu của Thành là vậy. Người Việt Nam thì cũng sẽ có người nói như thế này, người nói như thế kia. Cũng sẽ có người nói xin lỗi, bạn có sao không, rồi để tôi khắc phục trước. Xong rồi có một số người cái cách ứng xử thôi không sao, để tôi đi lấy cái này cho, để tôi lau cho. Nhiều khi em suy luận từ một người Việt Nam mà nó ra hầu hết người Việt Nam. Không, mà có Đúng không? một số Anh đứng người lên bây giờ Việt bảo vệ người Việt Nam đúng không? Phải vậy chứ. Để em đứng lên với tư cách là một người nước ngoài nhưng mà vô cùng yêu Việt Nam và cũng hiểu một phần về người Việt Nam. Người Việt Nam là những người làm việc và lao động rất thoải mái, và người Việt Nam cũng sống rất là tình cảm. Cái tính cá nhân ấy nó không có cao như là ở châu Âu hay là các nước khác ấy. Theo sự cảm nhận của Salim sau 10 năm sống ở Việt Nam, Mika cũng cảm thấy rất là thoải mái ở Việt Nam. Nhưng mà khi lần đầu tiên thấy thì mình cũng hơi bị sốc chứ. mình bị sốc, thật nhất bị sốc. Đúng rồi. Thì cái mới gọi là culture shock, là sốc văn hóa rồi. chương trình của chúng ta tên là nhập gia tùy tục, thì chúng ta là người phải chấp nhận, chúng ta phải là người hiểu. Tuy nhiên chúng ta giao lưu chia sẻ về văn hóa để chúng ta học hỏi nhau. Cái gì nó tiêu cực thì mình cải thiện, và cái gì tiêu cực thì ngăn mại cho nó tích cực lên thôi.
Chồng em cũng nói em là em hơi bị hướng về cái quân đội. Em là chỉ có 2 con đường thôi, một cái là sống, hai là chết, chứ không có cái giữa. Cho nên kêu em là phải sống flexible, cái gì cũng phải đơn giản hơn, cái gì cũng phải dễ hơn, cái gì cũng phải không sao đâu. Chứ cái gì cũng có sao là người xung quanh sẽ thấy mệt. cái đoạn Harry Won vừa nói về không sao đâu, anh thực sự phải giật mình đấy. Tại vì anh chưa bao giờ nghĩ đấy lại là vấn đề. Nhưng sau anh mới ngồi anh nghĩ ngược lại là vì sao bọn anh lại hay nói không sao đâu. Thì phát hiện ra là ngay từ khi còn bé, con mình nó ngã chẳng hạn, mình phi ra mình bế không sao đâu con, không sao đâu, ngã bình thường. Thôi. Đâu xem nào, chỗ nào đau nào, đây bố thổi này, phù cái xong hết rồi, có gì đâu. Lại không khóc nữa. Người Việt Nam được cái là cực kỳ lạc quan. Em chưa bao giờ thấy một dân tộc nào mà lạc quan như Việt Nam. Thực sự là rất là lạc quan. Em rất là nể về cái chuyện đó. Người Việt Nam của chúng ta nó có những cái đơn giản hơn người nước ngoài rất là nhiều. Đơn giản, không câu nệ. Và nói chung là tùy tình hình, thế nào cũng ok. Em nghĩ là người Việt Nam rất quan tâm, đó chính là lễ phép. Ở trong tiếng Anh mình chỉ nói you có thể là bác, có thể là chú, có thể là chị, có thể là em, có thể là con, là bất kỳ nào là you. Nhưng mà ở Việt Nam, ví dụ con trẻ đến nói chuyện với em là xin kêu, thì bố mẹ nó nói con phải Và khi em bắt đầu biết thêm về lễ phép, cũng biết là với anh là anh, nhưng mà có thể người đó là chú, có thể đó là bác, có thể đây là chị, có thể đây là em. Và nếu mình nói sai thì mình cả biết là người Việt Nam cũng cảm thấy khó chịu. Ví dụ nếu em nói anh xoay mà em nói em xoay thì ông sẽ cái này Valen không đồng ý. Không, thoải mái mà. Hồi xưa em có người yêu Việt Nam và lần đầu tiên em gặp bố của người đó, em nói dạ em chào anh. Và người yêu của anh Mika là no, đây là chú. Ok mà không ai dạy cho Mika được. Có thể là bởi vì trường hợp đó là một trường hợp hơi đặc biệt một chút ý, bởi vì gặp bố mẹ của người yêu. Bố dượng của mình là người Việt, gia đình của bố là tức là ông bà nội, thì lúc đó là không biết tiếng Việt, không biết xưng hô như nào. Lúc đó là tôi chào bà, đây tôi chào ông. Là lúc đó là mới học đại học là tôi với bạn. Cũng may là ông bà là cũng thông cảm cho mình nhá. Ông bà có nói luôn lại là không, con phải xưng là cháu không? Không, lúc đó là nói thì mình cũng chả hiểu luôn ấy. Đó, lúc đó là mới bắt đầu là học chưa biết là cái gì luôn. Bình thường người Việt Nam rất là thoải mái, vì có một người nước ngoài mà dùng xưng hô nhầm ấy thì rất là thoải mái. Người Việt Nam chỉ thoải mái với các bạn nước ngoài thôi. Còn với nhau không. Cái văn hóa xưng hô của người Việt Nam là một cái gì đó linh thiêng, là một cái gì đó vô cùng quan trọng trong đời sống của người Việt Nam. Chắc là miền Bắc là như vậy, miền Nam thì không phải như vậy. Salim cực kỳ cảm nhận nhất là ở miền Bắc, ở Hà Nội ấy. Hà Nội là như vậy. Ở miền Nam thì rất thoải mái. Bây giờ thì dần cái sự hòa nhập ấy thì ngoài Bắc cũng dần xưng con nhiều. Ví dụ như con anh nó cũng có thể xưng con với bà nội hoặc là bà ngoại, cũng là bà với con, chứ bình thường là phải là bà với cháu. Đúng rồi. Phần tích cực của cái việc lễ phép nó rất là hay, rất là đẹp, nhưng phần tiêu cực cũng rất là lớn ở việc phân biệt tuổi tác. Salim cái này cũng chia sẻ là có một lúc nào đó Salim khi mà đi làm thôi, còn với người thân thì không bao giờ là làm vậy. Khi mà đi làm với người Việt Nam thì Salim cũng không nói sự thật về tuổi của mình. Thay bằng nói sinh năm 93 thì Salim sẽ nói tôi sinh năm 89. Lộ rồi, hôm nay là lộ rồi. Sinh 93 nhá. Salim sinh 93 mà. Salim sinh 93 mà. Em Salim, yên tâm đi, em, ok? Đây là chị, ok? Bản thân chương trình là nhập gia tùy tục, đến một nơi nào đấy anh em mình cũng phải hòa nhập. Nhưng có một vấn đề, anh sang nước khác anh vẫn là người Việt Nam đúng không? Bây giờ bọn em sang đây, dù sao bọn em vẫn là đến từ Pháp này, Nigeria này, Anh này, rồi Palestine này, rồi Nga này, rồi Romania. Mỗi một đất nước anh em mình có bản sắc riêng. Vậy bây giờ anh em mình sẽ vote là khi đến một đất nước khác, bạn sẽ giữ nguyên những cái bản sắc đặc sắc của nước mình hay là sẽ nhập gia tùy tục. Màu xanh là nhập gia tùy tục, còn màu đỏ giữ nguyên bản sắc. Không phải là tùy theo tục mà là tùy từng tục. Cái phong tục nào mà nó dễ nhập và nó đông với cái quan điểm của mình, văn hóa của mình thì mình theo thôi, mình làm theo. Nếu mà nó tốt cho mình thì tại sao lại không? Còn cái nào mà không thể nào mà nhập được ấy thì mình có thể vẫn giữ nguyên cái văn hóa riêng của mình chứ. Nếu mình đồng ý sống ở Việt Nam thì tất nhiên mình phải nhập gia tùy tục. Nhưng cũng có sự lựa chọn thì mình đồng ý mình đi theo cái gì. Đối với Mika chỉ muốn phát triển, Mika chỉ muốn trở thành một người tốt hơn và cởi mở hơn và để lại cái gì tốt nhất, và sau đó lần sau khi Mika đi nước khác
Mình cả có thể giải thích ở Việt Nam có nhiều thứ rất là tốt, có thể tốt hơn ở Nga, có thể tốt hơn ở Pháp. Thì như vậy mình cảm nghĩ là cuộc sống thoải mái hơn, thú vị hơn. Nhưng mà em có một cái như thế này nhá. Em đúng là một người rất yêu Việt Nam, sống ở đây cũng 10 năm. Nhưng mà em là một người Palestine và em muốn giữ nguyên em là người Palestine, văn hóa Palestine đang sống ở Việt Nam, cố gắng gọi là hòa nhập giữa hai thế giới này, chứ không phải là mất gốc của mình. Em không sẵn sàng mất gốc. Nhưng mà thật ra thì ở đây không ai muốn mất gốc đâu. Ở đây không ai nghĩ tới nói về tổng thể luật hay là những cái gì mà ở đây phải làm thì mình cũng sẽ đi theo. Nhưng mà tất nhiên là trong đó mình cải thiện được cái gì thì mình sẽ cố gắng cải thiện. Không phải như cái phong tục nào mình có thể hòa nhập vào được. Nhưng mà đôi khi mình cảm thấy wow, đây là một đất nước đã cho mình cơ hội để phát triển bản thân. Mình muốn tìm hiểu, muốn làm quen với văn hóa này và mình muốn sống một cuộc sống nó thoải mái nhất có thể. Như Mikachu vừa nói là you and I. Em không thể mang cái phong tục đấy là ok, ở nước tôi chỉ có you and I, và nếu mà các cô chú bác gì không chấp nhận được thì tôi bỏ đi. Em vô cùng yêu Việt Nam. Mỗi lần mà em về Việt Nam, em cảm thấy rất là ấm cúng. Tại vì con người ở đây rất là thích điêu đãi. Khi mà mình về nhà đó là ba mẹ là sẽ có nguyên một bàn ăn rất là nhiều nè. Hay là qua thăm thầy, cô, chú, anh chị là ai cũng mời ăn hết. Ai cũng dẫn đi ăn, ai cũng dẫn đi để mà mua đồ cho. Thích cái này không? Thích không? Mua cho. Thì kiểu như ai cũng rất là thương mình, làm tất cả cho mình để mà mình có thể vui. Cái niềm quan trọng của người Việt Nam á là mình làm đối phương mà mình yêu á là mình sẽ làm cho họ được vui. Từ bé là mình đã bắt đầu là có một chút liên quan đến Việt Nam. Từ lúc mẹ bắt đầu lấy chồng thứ hai là lấy người Việt. Lúc đó mình không có lựa chọn. Bây giờ mình có lựa chọn nhưng mà mình lại không muốn đi ra khỏi Việt Nam. Đơn giản là gia đình mình ở đây. Sống ở Việt Nam nhiều hơn là sống ở bên Nga. Nếu có thể được là mình có khi là kêu hết cả gia đình ở bên Nga là mình mang hết về đây. Bây giờ như đi sang Nga là mình có đi. Nhưng mà ok đi chơi một tháng, gặp bà ngoại, gặp dì, gặp các em á. Ok xong, mình phải về thôi. Nhà mình ở đây. Cái mối quan hệ của mình với Việt Nam là không phải giống như với một người yêu, nhưng mà giống như là gia đình. Giống như đây là nhà của mình và mình cảm thấy là đây là nơi mình có thể phát triển bản thân mình. Mình cảm thấy rất là may mắn bởi vì đây là một nước mình có nghĩ cả thế giới cần biết. Bởi vì người Việt Nam rất là cởi mở, là rất là tốt bụng, rất là dễ thương. Và mỗi ngày, thật sự mỗi ngày mình cả thức dậy ở Việt Nam và mình cả cảm ơn ông trời. Bởi vì mình cả ở đây, mình cả có sự lựa chọn, mình cả có thể đi Nga, có thể đi Pháp, có thể đi Mỹ. Và mình cả đã sống ở nhiều nước nhưng mà không có nước nào mình có cái cảm giác là đây là nhà của mình, đây là quê của mình, quê thứ hai, quê thứ ba, đây là cái nơi mình phải biết, mình phải sống ở. Và có thể mình cả không sống ở đây là lâu như các bạn, là không phải 10 năm, không phải, nhưng mà mình có một cái cảm giác là I belong here. Và đây là một cái cảm xúc mình cả nghĩ là tuyệt vời nhất, bởi vì khi mình biết ở đây là cái nơi của mình. Mặc dù cuộc sống mỗi ngày mình có thể gặp nhiều vấn đề, nhiều khó khăn, nhưng mà mình biết ok, đây là sự lựa chọn đúng. Và một lần nữa mình chỉ muốn cảm ơn Việt Nam, cảm ơn chương trình, cảm ơn tất cả điều diễn ra trong cuộc sống của mình ở Việt Nam. Chị đây cũng sống ở Mỹ cũng một thời gian cũng tương đối là dài. Năm 2019 chị đây có quay trở về Mỹ được khoảng 2 tuần mới. Ngày cuối cùng mà chị đây chuẩn bị về Việt Nam, cái tư duy của mình là tôi đi về đây. Trong khi rõ ràng Mỹ cũng là nhà mình, Nigeria cũng là nhà mình. Nhưng mà đến lúc mà mình bắt đầu pack đồ, cái cảm xúc trong đầu là tôi đang về. Hiểu. Sau đó là em cảm nhận là wow, Việt Nam đã tạo cho mình một cảm xúc. Đây là ngôi nhà, chứ không phải là ngôi nhà thứ mới. Đây là ngôi nhà của mình. Và mình cảm thấy rất là, nói chung là rất là tuyệt vời. Cảm ơn mọi người rất nhiều, cảm ơn. Có một bạn đã hỏi một câu hỏi hơi ngốc một chút đi. Việt Nam có phải là một nơi đang sống không? Không có một lý do chính hay là một lý do duy nhất. Cuộc đời, cuộc sống của Võ Em bây giờ là ở Việt Nam. Đam mê về món ăn Việt Nam, thời tiết Việt Nam thì cũng thích. Giao thông Việt Nam để lái xe máy hàng ngày thì hoài bão của mình từ hồi bé.
Chưa bao giờ chán về việc này. Về tất cả mọi thứ từng cái một ý là đã có bằng của một đại học học viện ngoại giao Việt Nam ở đây rồi. Nhà của mình ở đây rồi, em trai ruột của Valen đang ở Hà Nội, anh trai ruột của Valen đang ở Hà Nội. Mẹ cũng ở đây chứ. Ok, bố mẹ đang sống Bố ở mẹ đây ở đây. rồi. Ok. Đây chuyện Thì là chuyện cả nhà là sắp đây. là lý do gì mà Valen không sống ở Việt Nam? Yeah. Tất cả mọi Yeah. thứ là lý do để Valen sẽ ở Việt Nam mãi mãi. Ok. Và bạn CJ sẽ hy vọng là một người sẽ cũng hỏi cái câu là tại sao anh chọn Việt Nam. Thực sự để em mà nghĩ lại tại sao em chọn Việt Nam em cũng không biết nữa. Nhưng mà em hay nói một câu là không phải là em chọn Việt Nam mà là Việt Nam chọn em. Yeah. À, Nam chọn em. Salim nghĩ là Việt Nam là một đất nước thật sự đáng sống. Và sau khi Salim đã tốt nghiệp khoa Việt Nam học trường Đại học Hà Nội năm 2016, Salim đã về nước trinh tháng, là một cái công việc là mơ ước của rất nhiều thanh niên bằng tuổi Salim hồi đó. Nhưng Salim đã bị mất lòng của bố Salim, thậm chí không nhận là con trong vòng 1 năm. Vì Salim đã bỏ công việc đó và sang Việt Nam. Lúc đó thì nhớ Việt Nam cách da diết, nhớ kinh khủng kiểu ngày nào cũng nằm ngủ, chỉ nghĩ là tôi đang trên máy bay bay sang Việt Nam. Thật sự là khi mà đến Việt Nam, Salim kiểu vui mà kiểu đến mức kiểu nước mắt mình rơi ấy. Ôi, cuối cùng đã quay lại Việt Nam. Thật sự Việt Nam tuyệt vời chứ, quá tuyệt vời. Và con người Việt Nam chính là cái ấn tượng lớn nhất mà có thể làm cho chúng ta sống ở đất nước này. Thật sự rất là hạnh phúc, rất là vui và tự hào khi mình là người Việt Nam. Tại vì được rất là nhiều bạn bè ở tất cả các nước ở quốc tế nhận xét Việt Nam là một nơi đáng sống như thế. Thì thật sự mình cũng đang ở được một nơi đáng sống như vậy. Mình cũng vui chứ anh, hạnh phúc chứ anh. Thực ra các bạn đến từ nhiều nền văn hóa khác nhau. Các bạn có thể nhìn thấy cái từ tùy ở trên chữ tùy tục kia. Thực ra cái tùy là một cái nó khác hẳn trong cái đúng và sai. Các bạn có thể đến từ những nền văn hóa là cái này đúng hoặc sai, nhất là em là người logic thì là Logic. đúng hoặc sai. Em rất là nhiều lần không thể vote một cái này hay là chỉ một cái này. Đấy chính là tùy cả đấy. hai. Đấy Đúng chính là là bởi tùy. vì là tùy thôi. Tùy có logic. Tùy là ở Việt Nam sẽ có là có, không và tùy. Tùy. Cái tùy đấy với nhiều người là một ác mộng. Thế nhưng giữa đúng và sai sẽ khiến cho mọi thứ rất căng thẳng. Nên là có thêm một cái sự là thích nghi với mọi hoàn cảnh. Và nó tạo ra cái tùy, tạo ra cái như Harry Won nghĩ là không sao đâu, thôi không sao đâu. Thì đấy là cái đặc tính do cái người ở cái miền đất này phải thì nó tạo ra tính cách đấy. Thì bây giờ để thay đổi tí, coi như các em chắc ở Việt Nam cũng nhiều, đã đi nhiều rồi. Giờ anh em mình thử xem là có đoán được địa danh không? Cả địa danh ở Việt Nam và cả địa danh trên thế giới. Ở đây có bạn nào tự tin là có thể đoán được cái địa danh này? Tất nhiên Cũng địa danh tùy nổi anh ạ. tiếng. Cũng tùy. Cũng tùy. Cũng tùy. Ngon. Câu đấy cũng là em đã nắm được cốt yếu rồi đấy, là tùy. Cứ tùy tình hình. Bây giờ anh em mình chơi đoán địa danh đi. Vòng 1 là đoán các địa danh tại Việt Nam. Nào, đây. Sapa. Ai nói? Hải Dương Sapa. hay là Hải Dương? Lai Châu. Không. Không phải Hải Dương. Hà Giang. Ninh Bình. Tại sao em biết đây Sapa? Em nghĩ Hà thế. Giang. Ninh Bình, có thể là Bình Ninh Châu. Bình. Ê, này anh ơi, miền Ninh Bắc. Bình, Ninh Bình, Ninh Bình. Đây miền Bắc Việt Nam. Hà Giang cũng như thế mà, Mộc Châu cũng như thế này, Thái Nguyên cũng có cái này. Ninh Bình không có cái này. hả? Không, cái đặc trưng này Quê đấy. Ninh Bình. Đáp án đúng của bức ảnh này là Sapa. Chúc mừng CJ. Ồ, Sapa. Yeah. Ở đây anh có bao giờ đi Sapa chưa? Đi rồi. Mika Một, chưa? hai, vậy là chưa. chưa. Đi rồi. Chưa. Chưa đi. Ủa Đi vậy một là lần cũng rồi. nhiều người đi nhờ. Đi nhiều lần rồi. Bởi vì bọn mình ở Hà Nội mà. Anh đi Sapa sau khi chuyển vào Sài Gòn. Harry Won đi chưa mà sao Ai- ngạc nhiên vậy? Em thì đi nhiều lần. Trước đây Salim làm hướng dẫn viên du lịch, Salim đi hết rồi.
Elena đã từng đi Sapa chưa? Em chưa anh. Ôi, ở Hà Nội bao lâu thế không đi à? Chị ở đây 24 năm ấy, chưa đi lần nào. Nhưng mà tôi nghĩ là đừng đi vào mùa nào mà nó gần mùa đông. Nhưng mà chị lại đi Điện Biên Phủ cơ. Chị lại đi Điện Biên Điện Biên Phủ. Đi Điện Biên Phủ. được. Ui xa thế, đi tích tận nơi bên. Mà còn đi ô tô cơ, vì lúc đó là chưa có cái gì, chưa có máy bay, chưa có gì. Chúng ta sang với một cái bức ảnh thứ hai để xem ai đoán ra. Bắt đầu. Ta-da. Miền Tây. Miền Tây. Tây. Không, đấy là nước ngoài. Miền Tây, Cà Mau ấy, Cà Mau. Đây không phải ở Việt Nam. Không phải ở Việt Nam. Cái cây này nó thấp như thế với cả cái kiểu lá này thì chắc là không phải Việt Nam. Có, em đi quay ở miền Tây, ở trong cái khu Anh vực ơi, như cái vậy. ở dưới là nước à? Nước. ở Long giữa là nước. An. À nước à? Long An. Đây là miền Tây. miền Tây Nam à? ấy. Miền Thế thì chắc Tây. là Việt Mình Nam. Cà rồi. Mau Hay là chưa? Cà Mau hay là... Cần Giờ, Đức bảo là Cần Giờ. Salim bảo là miền Tây. Mình có Miền bảo Tây trước. đúng rồi đấy, bây giờ là ở chỗ nào miền Tây? Dạ. Cần Thơ. Một là Cần Thơ này, Cà Mau này. Nếu mà miền Tây, Cà Mau. Rồi anh nghĩ là sẽ hơi khó cho mọi người vì đây là hình ảnh nó tương đối đặc trưng của khu vực miền Tây. Anh nghĩ Salim đoán là chuẩn rồi, còn chính xác của nó là rừng Tràm Trà Sư, An Giang. Đúng rồi, An Giang. Anh nói đương nhiên là đúng, vì anh có đáp án mà. Ok. Nhưng mà em bây giờ em mới lần đầu tiên em thấy luôn á. Thế à? Giờ em chưa bao giờ thấy cảnh này. Rồi, Thác à? Thác. Thác Cao Bằng, không. Ở Việt Nam luôn hả? Việt Nam luôn. Cao Bằng ấy, ra thác Giào Bạc. Còn đi luôn. Cái là thác Cao Bằng ấy, ở cái gì Giào? Đúng rồi, đúng rồi. Gần đúng rồi đấy. Tiếp tục đi. Trời ơi, sao hay vậy ta? Thác Bản Dốc à? Bàn Dốc. Em không nói được. Hay vậy ta? Cái nào ấy? Bàn Dốc ở Cao Bằng. Trông thì có vẻ giống thác Bản Dốc nhưng thực ra đây là hang rái ở Ninh Thuận. Đấy. Ồ, hang rái à. Chị không thể biết được. Không biết được à? Thôi bây giờ anh em mình chuyển sang vòng 2 đi. Anh em mình chuyển ra nước ngoài đi để cho mang tính hòa nhập nào. Nào bây giờ cho anh một cái hình ảnh nào đấy, một địa danh ở đây là nước ngoài xem các bạn có đoán được không? Dạ. Xin mời. Champs-Élysées, Paris. Pháp mà đây là nổi tiếng chứ. Này của Pháp, Champs-Élysées. Pháp ở Lào ấy, ở Lào cũng có một cửa như này. Đây là Arc de Triomphe. Arco de Triomphe, một cái này cũng có nhưng mà một cái nhỏ hơn nhưng mà y xì như thế này. Yeah, đây là Arc de Triomphe của Pháp chứ. Phải Hoàn Môn. Wow, đẹp nhỉ? Anh đã Đẹp từng chứ. đến đây. Rồi, cái này quá dễ đoán. Nào cho anh một cái địa danh khác nữa nào. Ta-da, khó rồi. Cái này chỉ. Cái này Sao nó giống kiểu nó giống nước của ông này thì phải. để một cái Romania. hình như thế làm sao mà đoán được. Cảm giác như vậy. Của Eastern Europe. Romania. Cảm giác nó sẽ giống như cái đất Nhà nước của kiểu công chúa. Romania, Nhà Slovakia. của công ấy. chúa. Lâu đài hả? Có nhiều không dân. Phải nước Áo không? Nước Áo hay nước Đức? Không thể biết được. Nhiều lâu đài như vậy làm sao mà bởi vì cái mái nhà ấy bỏ ra cái mái nhà ấy thì đúng nó kiểu là thế nhưng mà nó kiểu chung của Đông Âu. Vì vậy thì cứ tưởng là Nga bởi vì cái mái Đông nhà đó Âu thì rất là à? lạ. Thì có thể là tòa nhà này người ta làm có thể ở Romania mà làm bắt trước một đất nước ở xung quanh hay là đất nước khác bởi vì nó không phải truyền thống Romania. Cái móng này là anh còn nghĩ là nó giống của Nhật Bản nữa cơ. Không hề có gì giống như vậy. Hơn giống với Nga nhiều hơn ý, cái mái nhà thôi nó sắc như thế và nó tròn và sắc như thế. Nhưng mà rốt cuộc đáp án đó là cái gì anh? Lâu đài Pelet của Romania. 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 Thế thì chắc là vào lên ở Việt Nam lâu quá. Bây giờ trở thành người Việt rồi. Xin lỗi Romania nhá. Thế là anh ơi, thế là em đoán đúng đó. Pele Champech là lâu đài rất Không, là nổi tiếng. anh nói thật luôn là em xem Chưa bao các giờ địa danh đi. Việt Nam không phải cái nào mà anh biết đâu. Ôi, ông này Địa chính danh tôi ở là Việt Nam kém lâu này. quá. Tức là kém này, tôi còn biết đất nước của ông trước ông. Ông phải thì xấu hổ đấy. Tôi chịu. Valen là bạn ấy bảo rằng có thể ở Việt Nam lâu quá nên là không nhận ra được cái địa danh ở Romania. Đã vậy chúng ta chuyển sang chơi địa danh ở Việt Nam. Nào, cho anh một địa danh ở Việt Nam. Việt Nam bây giờ chúng tôi cũng có biết đâu. Đấy. Khó quá anh ơi. À, Vũng Tàu. Vũng Tàu hả? Yeah, gần Vũng Tàu có cái đảo này nó. Rồi, có ai có thông tin nào cụ thể hơn không? Con đảo. Đây là miếu Hòn Bà ở Vũng Tàu. Cái chủ xuất sắc quá. Đúng là ngay từ đầu anh nói là đây là một chương trình mà cái tính nhập gia tùy tục nhiều nhất trong số các chuỗi chương trình liên quan đến nhập gia tùy tục. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì các bạn từ một đất nước khác, từ một nền văn hóa khác, từ những quan điểm góc nhìn khác. Các bạn đã đến đây và ban đầu chắc là cũng sẽ có những điều khó chịu nhất định trong việc là tiếp cận với cuộc sống. Nhưng rồi các bạn cũng đã hòa nhập được và đặc biệt là còn yêu thương đất nước này nữa thì đấy là một tư cách người Việt Nam. Mình rất là cảm ơn các bạn.
Đồng thời các bạn cũng phải dành một lời gọi là mong các bạn thông cảm theo kiểu hề hề. Tại vì thi thoảng là nó cũng có những cái này cái kia, nhưng mà đấy, cuộc sống ở mỗi nơi mỗi khác và cái tính tùy biến ở Việt Nam rất là cao. Hy vọng là khi mà các em ở Việt Nam thời gian xong ấy, cái khả năng tùy biến của các em cao lên đấy, cộng với khả năng mà các cái vốn gốc của mình có nữa, các em sẽ trở thành một người cực kỳ là hoàn hảo. Tại vì nếu mình có đúng sai mãi thì cũng chán. Bây giờ lại có thêm một cái đoạn tùy ở giữa nữa. Nó cũng đa dạng hơn rất nhiều đúng không? Ngoài trắng và đen còn có xám ở giữa nữa. Rất thú vị. Và hy vọng là những ngày tháng ở Việt Nam của các em sẽ đem lại cho các em những cái trải nghiệm mà không bao giờ quên. Còn nếu ai ở luôn đây cũng được, không vấn đề gì cả. Chúng tôi hoàn toàn chào mừng. Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta chào đón nghệ sĩ Anh Đức với vai trò khách mời. Chúng ta thường biết anh ấy là diễn viên, nhưng hôm nay anh ấy sẽ tặng cho chúng ta một bài hát. Xin mời anh Đức. Yeah. Tôi sinh ra và lớn lên trong một ngôi nhà ấm êm, bên tôi luôn có ba mẹ thương mến. Đi học cho dù rất chăm, nhưng mà khi điểm 4 năm, mẹ tôi so sánh với con người ta. Chịu thôi vì cuộc sống mà. Sau này hơn được mấy xuân, tôi tự đi từng bước chân ra nơi phân hóa bao người chen lấn. Xin được nơi làm rất ưng, thế nhưng thôi giữa chừng, công ty trả lương thấp quá nên tôi muốn dừng. Chịu thôi vì cuộc sống mà. Cuộc sống chẳng như mình đã mơ, nhiều khi thầm mong được sống tháng ngày vẫn còn ngây thơ. Chỉ muốn có trong tay phép màu thân tiên, ban cho những thứ ta cần. Gạt hết những mơ mộng đó đi, từ nay để ta sống không còn những thời lòng dòng. Mọi cố gắng sẽ có ngày ta được hạnh phúc, cuộc đời tươi đẹp do chúng ta. Ôm trời xanh chẳng có mây, quen được cô nàng rớt tây, cơ duyên đã đến từ ấm lấy. Bao ngày mơ mộng sánh đôi với em đêm chân trời, thì ôi trời ơi em đã có người mới rồi. Chịu thôi vì cuộc sống mà. Khi mình đang còn trắng tay, đêm ngày như người uống say, bên tôi không ai nhiệt tình thân mấy. Hai người nấy lo đi. Sau này lên được chút hương, thấy ai cũng chung đường, cứ như là ta thân lắm, ôi thật phi thường. Chịu thôi vì cuộc sống mà. Cuộc sống chẳng như mình đang mơ, nhiều khi thầm mong được sống tháng ngày vẫn còn ngây thơ. Chỉ muốn có trong tay phép màu thân tiên, ban cho những thứ ta cần. Gạt hết những mơ mộng đó đi, từ nay để ta sống không còn những thời lòng dòng. Mọi cố gắng sẽ có ngày ta được hạnh phúc, cuộc đời tươi đẹp do chúng ta. Cuộc sống chẳng như mình đã mơ, nhiều khi thầm mong được sống tháng ngày vẫn còn ngây thơ. Chỉ muốn có trong tay phép màu thân tiên, ban cho những thứ ta muốn. Gạt hết những mơ mộng đó đi, từ nay để ta sống không còn những thời lòng dòng. Mọi cố gắng sẽ có ngày ta được hạnh phúc, cuộc đời tươi đẹp do chúng ta. Cố gắng sẽ có ngày ta được hạnh phúc, cuộc đời tươi đẹp do chúng ta. Chịu thôi, cuộc sống mà. Thank you. Ôi, anh ơi. Trời ơi, bài hát dễ thương, hay vô cùng luôn anh ạ. So good. Cuộc sống mà. Anh em mình nghe thì tưởng kiểu cũng vui vẻ tầm phào, anh em mình gặp chuyện này chuyện kia, nhưng thực ra nó là một triết lý sống rất rõ ràng. Vâng, nó cũng phù hợp với chương trình nhập gia tùy tục. Đôi khi nó có những cái vấn đề mình không thể lường trước được, nhưng mà cuộc sống mà mình phải thích nghi.
Và miễn làm sao mà mình cảm thấy lúc nào mình là chính mình và mình luôn cố gắng thì là hạnh phúc thôi. Đôi khi mình là chính mình thì là hạnh phúc thôi, nhưng thực ra mình là chính mình thì lại là vấn đề với người khác. Nào anh em mình ra phía trước chào khán giả. Bây giờ mọi người ai cũng biết rồi đó, tất cả mọi người ở đây ai cũng rất yêu Việt Nam và rất là trân trọng Việt Nam, và ai cũng muốn sinh sống Việt Nam là đều có lý do hết. Và hôm nay Heidi cũng rất là cảm ơn anh Đức đã đến với chương trình của chúng mình. Trước đây là anh chỉ có gặp người nước ngoài mà biết nói tiếng Việt là hình như là chỉ có mình em thôi. Hôm nay thì thêm 6 người nữa, thì cái cảm nhận của anh thì nó như thế nào? Hôm nay cái không khí ở đây mọi người trao đổi rất là tự nhiên, rất là nhiệt tình và rất là vui. Mình nói cái chủ đề hôm nay bàn về cái sự bình thường và bất thường gì đó, nhưng mà thực sự anh Đức thấy là mình không nói nhiều về vấn đề đó đâu. Mà anh Đức nhận được là rất là nhiều cái tình cảm và khen về Việt Nam, cũng như nói Việt Nam là một cái nơi mà dành cho tất cả mọi người ở đây. Thì Đức điều đấy là hôm nay mình cảm xúc mình rất là vui. Ban đầu là chủ đề một kiểu, đến kết anh em làm kiểu tùy mình thôi. Chủ đề ngày hôm nay là một chủ đề rất là hòa bình ấy, bình thường cãi nhau suốt ấy. Người ta vẫn nói rằng là chúng ta giống nhau để làm bạn và chúng ta khác nhau để yêu nhau. Các bạn cứ nghiệm mà xem, những điều giống nhau sẽ khiến chúng ta xích lại gần nhau để làm bạn trước. Và khi làm bạn rồi chúng ta phát hiện ra những điều khác ở nhau nữa. Những cái điều khác ấy sẽ khiến cho chúng ta cảm thấy yêu thương nhau hơn. Nên là cả giống hay cả khác thì cũng đều là nền tảng để chúng ta làm bạn và yêu thương nhau hơn. Đấy là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại.